Sau đây là kết quả xổ số thành phố Hồ Chí Minh thứ 2 ngày 10 tháng 6 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 9, 6. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 0, 4, 5. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 2574, 6006, 4625. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 8661. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 80726, 24511, 62680, 78957, 40550, 85396, 11062. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 14418, 64804. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 03305. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 27235. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 506737. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 506737.